dẫu muôn đời vẫn lang trầm, nồng ấm sâu đậm tận trong trái tim yêu say đắm. Khóp hết rừng lá thu rơi, nào bằng tình cha nghĩa đầy ắp khôn vơi. Ôi những công ơn người dưỡng nuôi, từ lâu khắc ghi trong lòng thôi. Hình bóng cha già bạc sương mái tóc đan vào cuối tháng ngày, một dáng hao gầy hằn sâu những phong ba nắng cháy. Gánh vác sầu khổ trên vai, nhọc nhằn khuya sớm ước vọng đến tương lai. Muốn con nên người ở giữa cuộc đời hạnh phúc nở tươi. Tình nồng cha đã trao vào yêu thương ngút cao bao tầng, cao vượt núi Thái Sơn. Chất ngất công ơn biên trời, nào con dám quên tình cha đã mang hy sinh suốt đời. Thảo kính cha hiền, thầm mong xứng đáng với đạo hiếu gia đình. Vì nghĩa sinh thành, biển sâu núi cao đầu khôn xanh. Biết lấy gì đáp ơn cha, dặm trường bao la dắt dìu bước con qua. Gió mưa không ngại, người vẫn miệt mài chăm lo ngày mai. Đan vào cuối tháng ngày, một dáng hao gầy hằn sâu những phong ba nắng cháy. Gánh vác sầu khổ trên vai, nhọc nhằn khuya sớm ước vọng đến tương lai. Muốn con nên người ở giữa cuộc đời nồng cha đã trao vào yêu thương ngút cao bao tầng, cao vượt núi Thái Sơn. Chất ngất công ơn biên trời, nào con dám quên tình cha đã mang hy sinh suốt đời. Thảo kính cha hiền, thầm mong xứng đáng với đạo hiếu gia đình. Vì sinh thành, biển sâu núi cao đầu khôn xanh. Biết lấy gì đáp ơn cha, dặm trường bao la dắt dìu bước con qua. Gió mưa không ngại, người vẫn miệt mài chăm lo ngày mai. Biết lấy gì đáp ơn cha, dặm trường bao la dắt dìu bước con qua. Gió mưa không ngại, người vẫn miệt mài chăm lo ngày mai. Xuống cho con
thường bên thơ của con ngày đêm, lòng thân xác hồn tràn đầy ơn thiêng. Trên trời chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ con nợ chúng con. Xin cho để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Trời con cảm tạ ơn Chúa, đến muôn đời con ngợi khen danh Chúa. Đến muôn đời, muôn muôn đời con ca vang tình thương Chúa, và mãi mãi con nhớ công ơn Người. Vì tình yêu bao la Chúa nâng đỡ con như phượng hoàng tung đôi cánh. Chúa dắt dìu con đi trong ánh sao ngời, con ngợi khen danh Chúa. Đến muôn đời, muôn muôn đời con ca vang tình thương Chúa, và mãi mãi con nhớ công ơn Người. Dân Chúa nhân từ cho linh hồn con lên sâu được lên trong nghỉ ngơi, hàng xem tay mắt như Chúa trời sáng ban vui vẻ vô cùng. Lòng đất nơi mùa.
gì một thoáng bụi trần khói xưa. Nếu đi sang cõi phúc là chốn thiên đường, này hồn tôi luôn luôn tỉnh thức sẵn sàng. Lúc nhắm mắt xuôi tay chẳng gì bận vương, sẽ cất bước hân hoan về miền tươi sáng. Chân chưa hạnh phúc mai sau một đời sống vĩnh hằng. Trở về lòng đất nơi mộ sâu cho tôi yên mộng giấc nghìn thu, hóa xác thân tan theo bụi cho hạt bụi tạo thân tôi ngày đó. Hành trình cùng đích tôi vừa qua chấm dứt phong ba kiếp phù hoa, bên đó này không còn biệt ly, phận người thực sinh ký từ quỳ. Trở về lòng đất nên ta sống vì cha, thì kẻ ăn ta chính người ấy cũng sẽ sống lại vì ta. Đây là bánh bởi trời xuống, không ai như cha các ngươi ăn manna và đã chết. Ai ăn bánh này, thì sẽ sống đời đời. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, lạy Thiên Chúa. Từ chôn luyện hình ô tô
trong ai người nhớ thương. Lệ sâu rầm rầm ở đôi mắt, lòng bao đêm ngày nung nấu đớn đau khôn lường. Từ vực sâu tiếng khóc than còn vọng ngân, với tháng năm u hoài đớn đau. Ngắm thử thương kinh như thi ngắm Đức Chúa Giêsu lo buồn đổ mồ hôi máu tá, xin cho được ăn năn tội nên. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
như Linh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Thưa quý cụ, quý ông bà, anh chị, cùng toàn thể quý vị, con xin thay lời cho mẹ của con, các chị con, anh con và em của con và toàn thể tam quyến, xin được gửi đến lời tri ân và cảm tạ đến toàn thể vị. Trong suốt thời gian ba con nằm xuống, quý vị đã dành cho gia đình chúng con sự yêu thương. Tình thương mà quý vị dành cho gia đình chúng con, nhất là cho linh hồn ba của con là Lorenzo. Quý vị đã dành thời gian ba tối để cầu nguyện cho linh hồn ba của chúng con. Nghĩa cử đó, chúng con không thể nào biết làm sao báo đáp lại những ân tình mà quý vị đã dành cho gia đình chúng con, cách riêng là cho linh hồn ba của chúng con. Chúng con chỉ biết nguyện xin Thiên Chúa qua lời bầu cử của mẹ Maria, Thánh cả Giuse và các thánh đổ muôn ơn lành xuống cho quý vị và cho gia đình quý vị. Con tin chắc rằng qua lời cầu nguyện của quý vị, linh hồn Lorenzo là ba của chúng con sớm được Chúa tha thứ và đưa về hưởng nhan Thánh Chúa. Và chúng con cũng không quên cảm ơn đến ban giáo xóm Lộ Đức. Trong suốt thời gian ba con nằm xuống, quý vị cũng đã nhiệt tình cộng tác và hướng dẫn chúng con để chúng con lo cho ba của con một cách rất là tốt đẹp. Chúng con cũng xin chân thành cảm ơn quý vị. Một lần nữa, gia đình chúng con xin cảm ơn toàn thể quý vị. Và gia đình chúng con xin mời quý vị ở lại dùng nước với gia đình chúng con. Cuộc sống này, ngày chưa đủ mà đêm đã lên. Lá thay mùa thời gian biến đổi, như vó câu dồn tựa thoáng mây bay. Một kiếp người chưa bao ngày đã tới cội nguồn. Nhưng con tin rằng ngày mai trong Chúa, hạnh phúc muôn đời chẳng có thời gian. Sự sống này vào năm mùa mà không mất đi. Chúa thương từng bụi cây lá cỏ, đâu muốn con người phải nát tan đi. Chọn kiếp này ai theo đường sự sống, chọn tình mai sau sẽ được phục sinh trong Chúa, được sống muôn đời cuộc sống hiền vinh. Sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay, đã qua bao ngày chọn một kiếp này. Dù sống hay chết tin còn ngày mai, sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay. Sống này nhiều thay đổi cùng bao gió sương, chỉ một điều hằng không biến đổi là trái tim vàng của Chúa yêu thương. Ngày giã tư suối tay nằm trong cát bụi tàn, nghe xôn xao trời lời ru êm ái, Thiên Chúa nhân từ chào đón người con. Sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay, đã qua bao ngày chọn một kiếp này. Dù sống hay chết tin